Bạn Dương Nguyễn Thùy có nói là anh nghĩ gì về việc thần tượng idol K-pop về anh? Em cảm ơn anh ạ. Anh nói như thế này. Câu hỏi của em rất là hay. Anh có nghe nhạc của K-pop. Anh cũng rất là hay xem những cái gọi là văn hóa của K-pop, ví dụ như là 12 seconds later. Có mấy ông đang ngồi tủm tỉm cười hoặc là mấy sự thất bại không phải là một cái gì đấy đáng để xấu hổ cả. Và mình về nhà và muốn nói chuyện với mọi người. Bạn bay vì sao vậy? Là mình bạn HIV HD 2003 có hỏi là anh làm sao để có thể để lại ấn tượng trong mắt bạn gái ạ? Rush anh ạ. Anh bảo này, có cái loại cái quần ấy, em mua cái quần mà hình như anh thấy cũng chất lắm. Cái quần mà em biết không, mà nó kiểu đi nó mặc mà cái quần xịt theo kiểu dạng boxer ấy. Nó đi mà nó kiểu nó thể nó ôm sát mông để mông nó đi nó căng lên ấy. Xong mặc mấy cái thể loại quần bò mà đi mà nó chỉ trên đầu gối một tí nó xong đi xong rồi kiểu đi mà kiểu lướt em biết cái kiểu đâu. Kiểu đi mà quần bò nó trễ mà đi mà cả cặp mông nó trễ ra ngoài ấy. Anh biết quả đấy không? Không, quần bộ thì bảo chất đúng không? Xong đi mấy con giày Gucci fake ấy, rẻ lắm. Có hơn 100 ấy, 200 gì ấy, thì bảo kiểu vàng đỏ ấy. Có chữ Gucci, có chữ G đéo thì bên chân này. Xong mặc mấy quả áo mà đi mặc cái áo, đây là áo thun nữa nhá. Có mấy cái quả áo mà áo thun mà đi mà nó dài xuống cái kiểu nó dài như thế này. Xong thì bông nó mặc mấy kiểu quần lót là kiểu này. Thấy không? Gửi vào các thứ xong thêm quả quần thì phải trễ xuống cho bắp chân đấy, xong rồi đội cái quả mũ mà thì quả mũ mà biết kiểu hơi đội lệch không, mà cái lưỡi chai nó to xong nó lại nó phẳng đấy, ở trên có mấy cái chữ A chữ S đéo có nghĩa rồi á, phải không? Xong rồi đi bảo làm thêm quả kính mắt nó kiểu đi bảo thầy bói ấy mà ông treo ở trên cái mũ ấy, đi bảo chất. Anh thề với em luôn, thì mà nó mà đéo nhớ em ấy thì mẹ em cứ lên stream và đòi nợ rồi. Đi mẹ em chỉ cần mặc đúng mồm em đi mẹ em kiểu lên xuống trước cười đó. Thôi! Thu nhà ông nhá! Thì mẹ anh không những này nó mà bố mẹ nó nhớ mặt em luôn. Bố mẹ nó mà không nhớ mặt em ấy, anh thề anh trả gấp đôi luôn. Bạn Dương Nguyễn Thùy có nói là anh nghĩ gì về việc thần tượng idol K-pop về anh? Em cảm ơn anh ạ. Anh nói như thế này. Câu hỏi của em rất là hay. Anh sẽ chia sẻ cho em này. Cái chuyện mà idol hay thần tượng một ai đấy không xấu, đây là điều tốt. Mình thần tượng một ai đó, nhưng tốt ở khía cạnh nào? Mình thần tượng một ai đó, mình yêu quý một ai đó để học từ người ta, để cố gắng được như người ta. Ví dụ như là nói là anh thích Sơn Tùng MTP chẳng hạn, thì không phải là ngày mai anh muốn hát hay như anh Sơn Tùng MTP, hát đi phải giỏi nhất cứt đấy. Nhưng anh học bạn ấy còn trẻ nhưng mà bạn ấy chịu phản ứng của dư luận, bạn ấy chịu lắng nghe, bạn ấy chịu áp lực, bạn ấy vẫn chăm chỉ làm việc tích cực, học được từ họ một cái. Nhưng anh cũng không cái, nhưng anh không thích ở Sơn Tùng, ví dụ như là ăn mặc rồi này kia, chuyện đó bình thường. Còn em hỏi thẳng là K-pop, anh có nghe nhạc của K-pop. Anh cũng rất là hay xem những cái gọi là văn hóa của K-pop, ví dụ như là 12 seconds later. Anh cũng xem bình thường, em thấy không? Nhưng mà anh bình thường. Em hỏi là có idol K-pop, anh chẳng ai trong cuộc đời anh không thần tượng ai cả. Anh có một cái tính là anh không thần tượng ai hết, nhưng cái gì cũng xem. Có cái anh thích, có cái anh không thích, nhưng anh không thần tượng ai cả. Tội gì về thần tượng ai nhỉ? Cái gì cũng xem được hết. Cái mà bọn em ở Việt Nam ấy, nhiều người nói là sao? Thấy hình ảnh một cái là ui ôi oà lên, rồi treo tranh ảnh, rồi
gọi là phải xem thường xuyên tất cả các hoạt động của họ, rồi phải hú lên khi thấy họ, rồi phải lao đến. Anh không hiểu là cái đấy thì nó thể hiện tình cảm như thế nào. Thật sự mà anh cũng cảm thấy được là do mọi người đầy đủ quá. Chứ nếu như mà ví dụ như anh ngày xưa ấy, cơm còn không phải là cơm có mà ăn, mà kiểu lúc mà anh khó khăn lắm, từ cái giai đoạn mà anh 16 17 tuổi ấy, tự ở nhà thuê người ta, đến ngày phải trả tiền ấy, không có tiền thì phải đi làm. Và đi làm thì thời gian đéo là thần tượng ai. Đi làm chết mẹ nên còn đói, còn không có đủ mà ăn. Đến bữa còn gầy đét. Bây giờ là anh 63 cân và mọi người còn bảo gầy. Hồi đây anh có 54 cân. Nhưng mà đét, đi làm gầy đét. Thần tượng ai? Thế là cái chuyện bọn em thần tượng hay không nó ở em. Tốt hay không thật ra là em hưởng. Trẻ cũng là lúc em làm được, đầu óc minh mẫn nhất, học được nhiều nhất, làm được nhiều nhất. Em học em làm được bao nhiêu thì sau này em hưởng. Còn nếu như mà em dành thời gian để cho những cái khác thì đấy cũng là của em thôi. Còn một bạn có nói là 26 tuổi đã đi làm, không muốn có bạn gái, năm nay muốn bất trinh. Liệu có lên đi đá phò không ạ? Cảm ơn anh. Cái này phải nghiêm túc. Nếu như mà năm nay bạn 26 tuổi mà bạn chưa bao giờ quan hệ, chưa bao giờ have sex, chưa bao giờ gọi là quan hệ tình dục với một người nào đó khó, mình khuyên bạn như thế này. Nhưng mà bạn phải tin mình không hề trôn. Bạn hãy cứ tự tin lên. Bạn thích một cô gái, đương nhiên cô gái đấy phải là chưa có bồ nhá. 3 thứ bạn nên tránh thôi: con thầy, vợ bạn, gái cơ quan, cũng là con của sếp, con của thầy giáo hay của thầy của mình ấy, không nên. Vợ bạn là người yêu của bạn mình hay là vợ của bạn mình. Gái cơ quan cũng là trong cơ quan thì trong cùng phòng ấy thì không nên. Cùng phòng cũng được nhưng mà tôi hãm lắm. 3 cái đấy thì nên né thôi. Còn ấy, ông thích người nào, ông cứ tỏ tình, ông cứ rủ đi chơi, không có gì phải ngại cả. Em ơi, mình đi ăn đi uống, tất nhiên là mình cứ bình thường là một người bạn đấy, một người bạn phải không? Và tối nay anh đưa em về được không, rồi ôm, rồi như là hôn. Nếu bạn ấy né thì thôi. Những cái đấy là những cái va chạm thú vị trong cuộc sống mà ông nên có, bạn nên có. 26 tuổi bạn nhỏ hơn mình, em nên có. Đấy là những cái trải nghiệm thú vị của một người đàn ông. Và thật lòng để nói với bạn, nếu như bạn chưa bao giờ quan hệ tình dục thì đừng quan hệ với lại cái dịch vụ, vì nó sẽ đánh mất đi rất nhiều cảm xúc của bạn mà sau này bạn sẽ thấy hối tiếc. Mình nói thật lòng, cái này mình không hề trôn. Bởi vì sao? Nếu như mà bạn đi với gái dịch vụ, nó sẽ xảy ra như thế này. Alo, em có phải là em Hiền? Số điện thoại của em là, em có phải là bạn anh Piu không nhỉ? Dạ đúng rồi anh. Em giúp gì để cho anh nhỉ? Anh Piu, anh ấy bảo là cứ gọi cho em thôi. Thế anh ở đâu? Anh ở Hà Nội. Em cũng ở Hà Nội này. Thế anh muốn đi qua đêm hay là tàu nhanh? Qua đêm là như nào? Tàu nhanh thì như nào nhỉ? Thì qua đêm thì em lấy anh 1,5 triệu. Còn tàu nhanh thì chắc khoảng 500. Còn đâu là anh muốn biết như nào thì cứ gặp đi rồi sẽ biết nè. Thôi thì 1,5 triệu này. Ok. Này, thế có gì thì anh đến địa chỉ ABC tại XYZ nhé. Anh đồng ý không? Ok em. Rồi bắt đầu gọi taxi hay gì ấy, phi đến, mở cửa phòng vào trong. Em ơi, anh đến rồi nhá. Khi nào em tới? Anh cứ ở yên đấy, em tới ngay bây giờ đây. 10 đến 15 phút sau thì nó có ở đâu trên cái đất, đến tận nơi. Later. Cốc ra mở cửa, hai bên nhìn nhau ái ngại. Sao anh chưa đi tắm đi? Thì đi tắm mà em. Tắm ở đâu? Tắm trong nhà tắm ở đâu?
vào chưa đi mẹ. Chưa bao giờ mình sẽ đi tắm mà thấy đi mẹ nó hồi hộp và nó đi mẹ mày kiểu không, kiểu mình cũng nên đi mẹ xoa thêm một tí xà phòng vào nách, hay là thêm một tí đi mẹ dầu gội đầu cho mẹ tóc được mượt như là piu piu, đúng không? Liệu cô ấy có vào đây thì mẹ tắm cho mình hay không? Nếu có đâu, với cái giá đấy có, nếu như mà bạn trả cao hơn. Ơi thế thì bây giờ mình tắm xong thì mình sẽ lại mặc đồ ra, hay là mình sẽ quấn khăn như ở trên phim nhỉ? Hay là mình cứ như thế mình đi ra thôi, hiểu không? Xong mình lần đầu tiên thì quá là ái ngại, sau đó thì sẽ kiểu tắm xong rồi lau xong mình phải rửa kỹ, mẹ phải chim cò tất cả các thứ, hiểu không? Chuẩn bị cho một ngày thì mẹ thật là vãi, đúng không? Điều này tôi đã chờ đợi từ rất lâu rồi, đúng không? Thế sau mà định vậy, nhưng mà thôi ái ngại quá, bây giờ mà kiểu đi ra mà kiểu tông ngồng xong rồi cuốn mỗi khăn thì em ấy lại thấy mình như thế thì kỳ, như kiểu mình vội vã quá thì sao? Thế tắm xong thì phải lau khô tất cả thứ, là lại mặc quần áo vào, đóng sơ vi, đóng thùng các thứ thì phải đầy đủ, thấy không? Vừa bước ra cái thì vậy sao anh buồn cười thế? Lại mặc quần áo vào làm gì? Cởi quần áo ra, hay là đây em cởi cho này. Đấy là good service, ok. Còn bad sẽ là anh mặc quần áo làm gì đấy, cởi ra đi xem nào. Đấy, thấy không? Cởi bắt đầu, hiểu không? Ngại thế nào nhá, là đầu tiên luôn đấy. Bây giờ làm sao? Bây giờ này, ôi, ngại thế. Cởi cái áo thì còn đỡ ngại, cởi quần bắt đầu hơi kiểu đứng hình. Bây giờ không biết là mình nên tiếp tục hay là như thế nào đấy, thấy không? Thì mà quần dài cởi ra tay nó bị kiểu bị đông cứng, hiểu không? Kiểu bây giờ thì mẹ cả đời mình chưa bao giờ người nào nhìn thấy mẹ quả bộ hạ mà bao nhiêu năm gìn giữ của mình, đúng không? Họ bắt đầu kiểu bắt đầu đéo dám cởi các bạn hiểu không? Bắt đầu kiểu để như thế, xong bắt đầu lên giường. Ui giời ơi, cái anh này ngại làm sao phải ngại nữa sao nào? Cái pep No! Kiểu như what the fuck is going on? Đấy là trong tâm lý, đấy là trong tâm hồn thôi, chứ nó không phải là như vậy là BD, đúng không? Nhưng mà trong hụt hẫng thì em là hụt hẫng bay luôn, hiểu không? Thôi mà đấy, có gì đâu mà phải ngại, anh thấy chưa? Thế làm sao mà đây là lần đầu, làm sao mà ái ngại thế? Sau đây đấy là những cái gì mà đấy là những cái gì nó sẽ đây là các bạn không muốn không? Các bạn có muốn như thế không? Mình nghĩ là nó không tốt cho cái sự trải nghiệm. Mình nghĩ là nó sẽ không tốt cho sự trải nghiệm của lần đầu tiên của một người đàn ông. Các bạn nên trong tình yêu nó sẽ khác, các bạn hiểu không? Mình tất nhiên là mình yêu em ấy chăng nữa, lần đầu thì kiểu hôn được tí, phải hôn được mấy lần thì mình máu chó vãi cả đái rồi nhưng vẫn chưa được. Về nhà với thì phải cục nghẹn ở cổ đây này. Nhưng có một lần bỗng dưng tôi và em ấy say xỉn quá. Tôi cố gắng vẫn là một người đàn ông tử tế chở em ấy về đến tận nhà. Em ấy đi siêu vẹo nên tôi không thể chia tay em ấy ở ngay cửa được. Tôi đỡ em ấy vào giường, em ấy làm vật ra. Tôi nhìn thấy em ấy như thế, về không nổi. Không phải bởi vì tôi muốn làm gì em ấy đâu, nhưng mà lỡ đêm nay có chuyện gì với em ấy thì sao? Mà bây giờ nếu ở lại có chuyện gì thì em ấy lại trách mình thì sao? Ôi khó nghĩ quá, phải làm sao bây giờ? Bỗng dưng em ấy lè nhẹ: nước, cho tôi ly nước. Đấy, đúng, khó nghĩ quá. Đấy, chẳng phải đêm lại cái sự việc xảy ra như thế này làm sao mà được. Tôi lại lạch cạch chạy ra quán nước gần đó, mua một chai nước về, vứt tạm chiếc xe vào trong nhà em ấy, rồi đưa nước cho em ấy uống. Em tu được mấy hớp rồi lại gạt ra, say xỉn quá mà. Bỗng dưng em ói ra chiếc gối của em. Thật là mình lại phải dọn đây rồi. Không. Đúng đấy. Thế sao vậy? Mà nó vẫn có sự hồi hộp, các bạn hiểu không? Hồi hộp thì cái đấy nó vẫn sẽ, các bạn hiểu, đấy nó sẽ trau dồi cái cảm xúc. Yêu người nhỏ tuổi thì anh nghĩ làm sao ạ? Bạn Linh Trúc có hỏi. Chúc mừng em đã lên chức mẹ sớm.